Buổi tối tôi đang xem vở kịch, trong nhóm bất động sản đột nhiên xuất hiện một thông báo. Nhà tôi không trả phí Internet bởi vì em bé không thể nghiện Internet, nhưng công việc và giải trí cần thỉnh thoảng sử dụng mạng. Vì vậy, xin vui lòng chia sẻ. Thời gian lên mạng của nhà tôi là từ 9 giờ đến 11 giờ tối. Trong thời gian này xin hàng xóm không sử dụng mạng. Để tránh tốc độ Internet tôi sẽ thêm hàng xóm của tầng này làm bạn. Vui lòng nhanh chóng thông qua và gửi cho tôi mật khẩu mạng. Là do cư dân của 901 gửi. Nhà tôi ở 903, anh ấy quả nhiên yêu cầu kết bạn với tôi rồi. Tôi trực tiếp từ chối và trả lời khi nữa nhặt bạn. Có phải đã cho thêm một lớp mật không? Da mặt dày quá. Khoảnh khắc tiếp theo chuông cửa reo, giám sát qua cửa. Tôi thấy một người đàn ông và một người phụ nữ đứng đó. Người phụ nữ hét lên mở cửa. Ý cô là sao? Nhanh lên, chồng tôi có giấy tờ cần thay đổi. Bây giờ cô vẫn chưa ngủ. Đúng là chồng điên vợ cũng điên kéo nhau tới gây chuyện. Tôi mở hệ thống liên lạc bằng giọng nói không nóng không lạnh nói, nếu không các người vào đi, tôi sẽ cắt cho các người một ít trái cây, một ít trà. Lại mở điều hòa không khí ở nhà tôi sửa xong rồi mới đi. Người đàn ông nghe vậy liền cười nhỏ, thì thầm, còn có loại chuyện tốt này. Người phụ nữ đặt một cái tát lên trán anh ta. Cô ta đang nói ngược lại, nghe không ra sao. Nói xong, hai người lại cùng nâu phấp cửa phòng tôi, nhanh tay đưa mật khẩu wifi ra. Ông ấy phải đi ngủ trước 11 giờ. Nếu không ngủ không đủ 8 tiếng không tốt cho sức khỏe. Hai người này không biết xấu hổ, sẽ làm tôi tức giận đến cười. Tôi vừa mở giao diện tin nhắn báo thức, trong khi đối đầu với họ bằng hệ thống liên lạc nội bộ giám sát. Vừa hay, tôi thấy người đàn ông nhanh chóng lấy điện thoại ra, dường như là điều chỉnh đến giao diện kết nối mạng không dây. Mật khẩu là GN014ACB. Trong màn hình, ngón tay của người đàn ông ấn 6 lần theo tốc độ nói của tôi. Sau đó thì thầm rằng mật khẩu sai. Người phụ nữ lại cho ông ta một cái tát. Cô ta mắng chúng ta đó. Ông đúng là đồ ngốc. Những gì nói trên mạng là sự thật. Nhiều người thực sự có trí thông minh không bình thường, nhưng cuộc sống có thể tự chăm sóc, luôn bị đối xử như người bình thường. Bên ngoài cửa hai ông bà đó lại tiếp tục giải thích cho nhau. Người phụ nữ còn không bỏ cuộc, tiếp tục đập cửa. Muốn tôi đưa cho họ mật khẩu wifi. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Tiền lương là chia cho tôi một nửa hay gì? Lúc này, tôi nghe thấy tiếng ồn bên ngoài cửa. Phụ nữ như nhìn thấy vị cứu tinh. Đồng chí cảnh sát, bạn đến rồi. Cảnh sát sửng sốt, hai người đã gọi cảnh sát. Tôi vội vàng mở cửa là tôi báo. Sau đó tôi thêm vào câu, nói về nguyên nhân và hậu của một lèo. Hai cảnh sát và nhân viên bảo vệ đi theo, nghe xong đều có chút không nói nên lời. Người phụ nữ lại tỏ ra như nạn nhân. Đồng chí cảnh sát, hàng xóm, giúp đỡ lẫn nhau thì sao chứ? Cô ta không chỉ máu lạnh vô tình, còn mắng rồi chúng tôi. Tôi nghe nói chửi thề cũng là phạm pháp. Bắt cô ta đi. Tôi có thể thấy cảnh sát đang cố gắng kiểm soát. Anh ấy nghiêm túc, giờ là 10 giờ tối. Các người gây ồn ào ở đây là làm phiền người dân. Đối với vấn đề mạng, người ta không có nghĩa vụ chia sẻ miễn phí cho các người sử dụng. Các người nhanh chóng tự đi tìm một cái được không? Rồi anh ta lại nhìn tôi, cô gái, tối nay cô cho họ mượn. Giải quyết một vấn đề cấp bách, ngày mai mật khẩu của bạn thay đổi. Tôi không muốn, nhưng cũng không tiện lại từ chối, chỉ đành phải đưa mật mã cho Ngọa Long Phượng Sồ. Hai người sau này không được vì chuyện này mà quấy rối người khác nữa. Cuối cùng, cảnh sát và an ninh đã giải tán. Tôi cũng nhanh chóng về nhà đóng cửa lại. Ông mau nhanh chóng thay đổi tài liệu đi. Tôi nhân cơ hội xem một tập của vở kịch mà tôi đang theo đuổi gần đây. Ban ngày xem ở công ty cũng không đủ. Mơ hồ nghe người đàn ông bảo anh ta đừng dùng tivi xem. Cô gái quá ồn ào hình như không đồng ý. 5 phút sau, wifi nhà tôi lập tức kết nối 4 thiết bị. 2 chiếc điện thoại di động, một cái tivi và một cái máy tính. Tôi sao chép tâm trí, nhanh chóng mở chức năng phản chiếu màn hình, bắt đầu chiếu phim kinh dị trên tivi đó. Đặt vài giây rồi hủy. Lặp đi lặp lại như vậy, ngoài cửa vang lên tiếng hét không rõ ràng. Sau đó tôi lập tức thay đổi mật khẩu, ngủ say. Sáng hôm sau, tôi gặp 902 vừa về nhà ở cửa. Một cô gái bằng tuổi tôi. Vừa hay đối diện nhau, cô ta chủ động mở miệng. Chị gái, cặp đôi đó có thêm chị không? Tôi gật đầu cay đắng. Cô ta lập tức tỏ vẻ hiểu tâm lý của tôi. Xem ra cô ta cũng không được tha. Cô ta tự giới thiệu mình là Kiều Trân. Công việc cần 3 ca. Tối qua làm ca đêm, vừa thoát được. Một người bạn của tôi là giáo viên ở trường tiểu học gần đó, đến nhà con trai anh ấy. Cặp đôi đó là loại phụ huynh mà giáo viên sợ nhất. Nói tới, thì cô ấy mở điện thoại cho tôi xem mấy đoạn lịch sử trò chuyện. Hai người này, một người tên là Trường Vĩ, một người tên là Vương Lệ. Con trai họ tên là Trương Vương Long Nam. Không phải họ kép, nhưng đặt cho đứa trẻ một cái tên 4 chữ mà tùy ý chặn một vài câu họ gửi cho giáo viên. Thông tin đều khiến tôi gọi thẳng là người điên. Giáo viên, Long Nam nhà tôi tối nay về nhà đi tiểu hơi vàng, làm phiền giáo viên thúc giục nó uống nhiều nước ở trường. Bên dưới còn có một bức ảnh thực tế. Giáo viên, tại sao sách giáo khoa của Long Nam lại thiếu trang? Giáo viên không kiểm tra khi gửi sao? Điều này hơi nhắm vào con tôi phải không? Giáo viên, Long Nam không thích ăn hành chín. Mời giáo viên nói với nhà ăn của trường, đổi thành tỏi và gừng. Tôi thấy một số da đầu tê dại.
Gia đình 901 vừa chuyển đến đây. Xem ra cuộc sống sau này không tốt lắm. Hai chúng tôi vẫn ở đó, cúi đầu và đắm chìm trong những câu vớ vẩn. Một giọng nói phụ nữ sắc lạnh truyền đến. Tối qua cô cố tình làm thế phải không? Là màu vàng nước tiểu không? Vậy thì sao? Tôi đảo mắt nhìn bà ta. Biểu cảm của bà ta mèo mó. Trong nháy mắt lại nhìn về phía 902. Tại sao cô không thêm bạn bè của tôi? Gửi cho tôi mật khẩu wifi của cô. Nghe nói cô làm ca tối, vừa vặn buổi tối cũng không cần dùng mạng. Nhàn rỗi cũng là lãng phí. Kiều Trân cũng không khách khí. Nhà bà không có ai trong ngày. Tôi làm ca đêm xong, vừa kịp đến ngủ bù được không? Nhàn rỗi cũng là lãng phí. Vương Lệ trừng mắt nhìn hai người. Làm sao có một người phụ nữ nói những điều vô nghĩa ở đây? Nhìn cũng gầy và gầy. Liền biết không có phúc tướng sinh con trai. Tôi cũng đặt tay lên hông. Cái miệng nhỏ của bà sáng lau sạch chưa đấy? Lời nói vừa nói thì Trương Vương Long Nam đã đi ra ngoài, giống như suy nghĩ vì Kyung tôi. Nó là một cậu bé béo, tròn trịa, có một cái xúc xích trong miệng. Đi được mấy bước miệng thả lỏng, xúc xích bị rơi chỉ thấy Vương Lệ vội vàng nhặt lên. Mấy miếng bụi đã làm rơi lại nhét vào miệng nó. Tôi và Kiều Trân nhìn thấy cũng ngơ luôn. May mà bà ta vội đưa thái tử đi học. Không còn quấy rầy chúng tôi nữa. Cửa thang máy đóng lại. Hai chúng ta đối mặt nhau. Cô ấy hỏi tối qua bạn có cho mật khẩu không? Tôi bất đắc dĩ gật đầu nói với cô ta do họ cứ đập cửa. Cô ấy biết rõ, nhưng đây cũng không phải là giải pháp lâu dài. Bà ta còn muốn mật khẩu nữa. Chúng ta sẽ làm gì? Đi một bước tính một bước đi. Ăn tối xong, Vương Lệ thật sự đến rồi, nhưng không phải muốn mật khẩu wifi, mà là muốn mã khóa cửa nhà tôi. Bà ấy nói có người thân đến nhà bà ấy không ở được. Hãy để tôi và Kiều Trân cho họ mượn nhà. Ban ngày tôi đi làm, ở nhà tôi. Buổi tối Kiều Trân không ở nhà sẽ ở nhà cô ấy. Mặt mũi cũng gớm quá đấy, có thể chứa được ngàn núi vạn thủy. Bà ta nghĩ một lúc ở cửa, lại giống như thỏa hiệp. Bố thí, chúng tôi cũng không sống miễn phí. Một ngày cho các người 20 còn không được sao? Nhiều như vậy tôi đâu có thể tiêu hết được. Đi đi, nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát. Tôi đã trực tiếp đuổi bà ta đi. Tôi không ngờ bà ta lại vô lại. Các người nỡ để người thân nhà tôi trải sàn trên hành lang. Đến lúc đó cô đừng giành hành lang với họ là được. Nói xong bà ta về nhà trước tiên lấy ra một cái bình như đựng nước tiểu, đặt ở góc hành lang công cộng. Một trong số đó ở ngay trước cửa nhà tôi. Tôi hiểu rồi. Bà ta muốn tranh chấp với tôi. Người nhà bà đến phải không? Người nhà tôi cũng đến. Đúng lúc ban ngày mẹ tôi phàn nàn với tôi. Sau khi ông nội mất, bà nội cáu kỉnh của tôi sống với bà ấy và bố tôi. Cả ngày bị bà nội lập uy, mâu thuẫn ngày càng gia tăng. Tôi gọi lại một cuộc. Mẹ đưa bà đến sống với con. 75 tuổi là tuổi sông. Bà nội tôi cứ vậy mà tới. Tôi thích ăn cá với bà ấy, bởi vì bà ấy sẽ bị khiêu khích lộ ra tính đàn ông của mình. Xưng hô này bà tôi rất thích. Tôi nói với bà ấy, một người bà nóng tính như bà trên mạng, gọi là bà lão cực kỳ ai phong. Bà ấy vui vẻ vỗ tay liên tục. Bà thích cực kỳ ai phong, chính là người ba cực kỳ ai phong. Bố tôi lái xe vào sáng sớm hôm sau, đưa bà đến đây. Tôi xuống đón bà ấy, vừa chuyển xuống hành lý của bà, bố tôi vừa đạp ga xong đã biến mất, sợ tôi đổi ý. Đường hẹp, gặp mẹ con Vương Lệ ở lối vào thang máy. Tôi và bà nội đi trước, hai mẹ con đó vào sau. Trương Vương Ngô nằm phía trước tôi cũng không biết. Mấy ngày rồi nó chưa tắm, tôi không dám thở. Mỗi lần hít vào là một mùi hôi hám. Không ngờ bà nội bên cạnh tôi trực tiếp bộc lộ tâm tình. Ôi trời ơi, hai người đã đi đào phân hay sao? Hồi chết tôi rồi, cả đời chưa từng tắm rửa cũng không. Có cái mùi khiến người ta muốn chết vậy. Hơn ông già của tôi chết 3 ngày. Vương Lệ giật mình, vội vàng bịt tai Trương Vương Long Nam. Nó rất kháng cự, trốn sau, vừa vặn nằm trên ngực tôi. Nếu lần đầu tiên nó không cố ý, sau đó vài lần cọ sát chắc chắn là cố ý. Tôi đặt đầu gối lên lưng nó. Một tiếng kêu của anh ta ở bên cạnh vang lên, lạnh lùng nhưng tàn nhẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Vừa vặn thang máy đến lầu 9, cả nhóm đi xuống và rời khỏi thang máy. Bà nội tôi thấy có gì đó không ổn, cảnh giác nhìn tôi sao vậy Thu Thu. Tôi bảo vệ bà ấy sau lưng, không sao đâu. Thằng nhóc dám chiếm tiện nghi của cháu, đứng sau cháu, sẽ không chạm chúng bà. Nói xong tôi giơ tay hướng về phía Trương Vương Long Nam đi qua. Bị Vương Lệ ổn định dùng mặt bắt được. Không phải cô bị bệnh à? Chạm vào cô một cái thì nói con trai tôi chiếm tiện nghi của cô. Cô thật coi trọng bản thân. Cô muốn đụng vào con trai tôi, không biết được địa vị của mình. Nói xong còn giơ tay lên muốn tát lại tôi. Bà nội tôi trực tiếp xông tới đây, một cái tát vào mặt bên kia của bà ta. Cô mắng ai? Không phải là nhiều hơn 2 lạng thịt đó sao? Tôi xem không có cô, nó dám làm sao? Bà nội tôi từ trong túi vải của mình rút ra một cái kéo nhỏ. Đây là của hồi môn của bà nội, chức năng đa dạng. Bà ấy thường dùng để cắt da chân, cắt móng tay, còn cắt đầu dây, vải, tóc. Và bây giờ bà ấy sẽ dùng nó để dọa bà ta. Vương Lệ mặt đều sợ hãi trắng bệch, bảo vệ Trương Vương Long Nam và lấy điện thoại ra và nói sẽ gọi cảnh sát. Bà nội của tôi khinh thường cười ha ha. Vừa hay, tôi biết đồn cảnh sát, số lần tôi vào đó hơn cả tuổi chồng cô đó. Sau đó bà nội lấy ra thẻ căn cước, lắc lư trước mắt bà ta xem kỹ rồi chứ.
Tôi 75 tuổi rồi, giết cả hai người sẽ không phải ngồi tù. Không tin, cô cứ báo thử Mặc xem. dù là ba tôi, nhưng nhìn thấy cảnh này, tôi vẫn thầm cảm thấy trong lòng. Người già sẽ biến thành xấu xa. Vương Lệ cũng không dám quấy rầy nữa, kéo đứa con ngoan của bà ta về nhà. Bà nội tôi cười lạnh một tiếng, bỏ cái kéo tình yêu của bà ấy vào tối. Bà ấy chính là như vậy. Tín ngưỡng cuộc đời chỉ có 4 chữ, không phục thì làm. Đó là lý do tại sao bà ấy không đối phó với mẹ tôi. Mẹ tôi luôn dạy tôi từ nhỏ phải tha thứ cho người khác. Có một cậu bé ở trường luôn cố ý đá tôi. Sau khi mẹ tôi phát hiện ra, bà ấy nói người khác bắt nạt con không thể bắt nạt lại. Nếu không thì khác gì những kẻ xấu đó. Bà nội dẫn tôi đến trường để tôi đá lại bạn học kia. Cháu cứ yên tâm đá. Bà nội ở đây, có người ủng hộ. Tôi lấy hết can đảm, đá mạnh vào chân cậu ta. Cậu bé kia đau đớn quỳ xuống. Nhìn thấy ánh mắt tôi là sợ hãi. Khi tôi về nhà, mẹ tôi đã rất tức giận. Giận bà tôi đã không dạy dỗ tôi, biến tôi thành một cô gái bạo lực đẻ. Bà nội của tôi giận dữ hơn mẹ tôi. Cô đặc biệt để người ta dẫm lên mặt con cô bằng chân, đánh giày cho người ta. Dù sao đi nữa, sau đó không ai dám bắt nạt tôi nữa. Cũng có thể nói là tôi không cho phép ai bắt nạt tôi. Bởi vì bà nội nói ai dám bắt nạt cháu, từ lần thứ 2 trở đi đều là cháu cho phép. Bà nội rất hung hăng, không bao giờ chịu đựng. Có khí thì thả, có thù thì báo. Hắn nói con người đều là kẻ bắt nạt, miễn là đối phương không phải là bệnh tâm thần. Ai dám nghĩ vào đầu cháu, phải ăn miếng trả miếng. Mọi chuyện càng phải rõ ràng. Bởi vì không có tâm bệnh bên trong nên bà ấy bây giờ vẫn khỏe mạnh, một hơi lên lầu 9 không vất vả. Còn mẹ tôi cách mãn kinh càng gần, rối loạn lo âu tìm đến cửa, giảm 30 kg, mỗi ngày đều rơi vào cảm xúc tiêu cực không thể tự giải thoát. Cả hai đều là người tôi yêu, nhưng tôi đã hy vọng vô số lần giá như mẹ tôi có thể giống như bà nội của tôi. Mặc dù mọi người đều nói bà nội của tôi giống như một tên cướp, mẹ tôi là một cô con dâu tốt bụng, hiền lành. Đối họ bà nội nói rằng họ là cái thá gì cũng dám đánh giá tôi. Giờ phút này bà nội nằm ở trên sofa chơi đấu địa chủ, nhổ bóng với tôi. Bà rất vui vì cháu đã cho bà đến đây. Thật không vui khi sống với bố mẹ cháu. Đặc biệt, bà chơi game cũng quan tâm. Chán tôi toát mồ hôi lạnh. Bà ơi, bà không thể chơi đến 3 giờ đêm, còn tiêu rất nhiều tiền. Thật sự phải quan tâm. Đang nói là vui rồi, bên ngoài bỗng nhiên náo nhiệt. Hình như có rất nhiều người ở hành lang. Tôi chợt nhớ ra, có lẽ là người thân 901 đến đây. Tôi nhìn vào mắt mèo, suýt nữa thì bị mù. Một người đàn ông dùng bồn tiểu ở nơi công cộng. Các người có thể chú ý không? Đây là nơi công cộng, chờ ông ấy mặc quần vào. Tôi mở cửa và nói. Vương Lệ liếc mắt nhìn tôi. Cô để họ ở nhà cô không phải là không có chuyện này sao? Người đến hình như là hai cha con, nhìn thẳng vào tôi, làm người ta phát sợ. Người đàn ông trẻ lại mở khóa quần lần nữa sao vậy? Chưa từng thấy, để cô thấy. Ngơ ngác tôi vội vàng quay lại. Người thân của 901 này sao cũng bất thường như vậy? Phía sau nhờ đến nụ cười không tốt của gia đình kia. Lúc này, bà nội ở bên cạnh tôi kêu lên một tiếng. Trời ơi, thế nào lại chặn WeChat tôi? Tôi thun tình nhìn một cái. Đúng là, bà đã làm gì vậy? Bà nội tội chỉ vào người đàn ông trẻ tuổi. Bà chụp ảnh gửi cho chị em trong nhóm của bà. Sao lại bị khóa lại rồi? Tôi cười điên. Bà ơi, đây là bà đang truyền bá tư tưởng không lành mạnh. Không khóa tài khoản bà thì khóa. Người đàn ông bị chụp ảnh gần như quên kéo quần, chạy đến hỏi tôi tại sao bà nội lại chụp ảnh anh ta. Thì chụp ảnh cậu cởi ra không phải là muốn người ta chụp sao? Nói xong, bà nội tôi chỉ vào hành lý trải giường bên ngoài hét lên. Muốn chết hay gì? Ăn xin không muốn ra đường, mau lấy đồ đi đi. Nếu không ngày mai tôi đen sẽ vứt hết ở thùng rác. Tôi cũng hợp tác, nếu không tôi sẽ gọi quản lý tòa nhà báo cáo các người chất chứa rác. Hai cha con cùng ngày đã dọn sạch hành lang. Không thấy đâu. Vương Lệ đang chặn cửa nhà tôi. Mấy người là người sao? Người thân ở quê tôi vất vả làm mới đến một chuyến. Các người cứ thế đuổi họ đi. Họ đến từ nông thôn, thói quen sống không tốt. Các người cứ thể phân biệt đối xử với họ. Tôi đang giúp bà nội nhuộm tóc, không có thời gian để nói chuyện với bà ấy. Quay lại tìm kẹp. Bà già đi rồi. Sau đó tôi nghe thấy tiếng hú từ cửa, chạy qua xem. Bà nội của tôi tự nhiên dùng thuốc nhuộm tóc kia bôi lên miệng Vương Lệ. Chết tệt, sao tôi không biết chơi với cô sớm hơn nhỉ? Vậy mà đã la hét ầm ĩ. Ban đầu nên để cô khóc cho ông già của tôi. Sau đó bà nội quay lại và đóng cửa lại. Mấy ngày sau đó, nhìn thấy Vương Lệ đều đeo khẩu trang. Tôi đã thảo luận với bà tôi xem bà ta có dừng lại không. Bà nội dứt khoát lắc đầu. Cô Tài chưa thấy quan tài thì chưa sợ, bởi vì bà đã từng thử như vậy. Quả nhiên 3 ngày sau tôi được lãnh đạo phỏng vấn, nói phong cách sống của tôi có vấn đề, có thể mơ hồ với đàn ông, bị vợ người ta báo cáo rồi, và trình bày bằng chứng tội lỗi. Lịch sử trò chuyện in dài. Biệt danh và hình đại diện bên trái giống như WeChat của tôi. Ảnh đại diện bên phải là một ngôi sao bóng rổ. Người khác giới mà tôi nói chuyện gần đây chỉ có anh trai giao hàng. Vẫn là nồi khoai môn mà bà muốn uống bị đổ. Anh
anh ấy chuyển tiền bồi thường cho tôi và người mà tôi đã xúc phạm gần đây. Rõ ràng là 901. Tôi nhớ hôm trước tôi đã gửi mấy cái túi vải bạt. Có in tên công ty. Gần đây tôi đi làm đều mang. Có lần tôi gặp 901 gia đình Trương Vương Long Nam trên thang máy. Đen từng chữ tên trên túi. Đọc ra, vì vậy, họ biết tôi làm việc ở đâu là điều bình thường. Phương pháp hèn hạ này kém chất lượng nhưng sử dụng tốt. Lãnh đạo sợ, công ty sẽ xảy ra cảnh vợ lớn tức giận đánh vợ nhỏ. Cũng sợ anh ta sẽ lên nổi tiếng trên mạng, gây ảnh hưởng xấu. Khéo léo khuyên tôi chủ động chuyển lời. Sau khi giải thích, ông ta vẫn kiên trì chiến lược xử lý này. Còn giả vờ nói chờ mọi chuyện trôi qua. Chào mừng tôi trở lại, tôi là loại người như vậy sao? Loại bừa bãi này. Chỉ biết rằng cách giải quyết này rất tệ. Không ở cũng được, rời khỏi công ty. Tôi trực tiếp nhờ một luật sư đưa cho anh ta 2 vụ án. Kiện Trương Vĩ và Vương Lệ tội phỉ báng và phân xử lao động với công ty. Những lịch sử trò chuyện đó tôi đã xem kỹ rồi, cũng tìm chuyên gia xác định rồi. Đi đến kết luận nhất trí, đây không phải là Photoshop. Và hình đại diện của ngôi sao đó tôi cũng đã tìm thấy chủ nhân. Trương Vĩ trong tập đoàn bất động sản dùng những ghi chép đó. Khoảng thời gian rất lớn, giả mạo khó khăn cao. Tất cả những điều trên, tôi có một dự đoán táo bạo. Trương Vĩ thật sự lừa dối rồi, còn cùng người đó đóng chĩa qua tôi. Tôi có lẽ có một ý tưởng, vui vẻ về nhà. Vẫn còn trong thang máy, tôi nghe thấy hành lang tầng 9. Có tiếng chửi thề của bà nội tôi không cảm thấy tốt. Bà ấy lại cãi nhau với gia đình 901 à. Bà ấy mặc dù sức chiến đấu mạnh, nhưng dù sao cũng là một cụ già hơn 70 tuổi. Tôi không ở đây. Vẫn sợ bà ấy chịu thiệt. Cửa thang máy mở ra, một cô gái mang theo bộ mặt khó như Lê Hòa Đại. Bà nội đang nhổ nước bọt. 902 Kiều Trân cũng đứng ở một góc. Tôi nhìn dáng vẻ tuyệt vọng này. Một tầng là 3 hộ. Chúng tôi đã xúc phạm cả 2 hộ gia đình còn lại. Nhưng hãy lắng nghe cẩn thận. Tôi phát hiện, bà nội đang an ủi cô gái đang khóc kia. Cháu không sai, sao cháu lại khóc? Tất cả đều là những thứ vớ vẩn. Bắt cô gái nhỏ cầm dao. Cô gái tên là Đồng Đồng, là bạn thân của Kiều Trân, cũng là giáo viên chủ nhiệm cũ của Trương Vương Long Nam. Bởi vì cô ta bị Vương Lệ báo cáo mất việc. Lý do cũng giống như tôi. Vương Lệ cho rằng cô ấy dụ dỗ Trương Vĩ. Vương Lệ luôn là thái độ của mẹ thái tử. Mỗi ngày tìm Đồng Đồng gây rắc rối, luôn không hợp tác với sắp xếp giảng dạy. Trương Vương Long Nam toán học giỏi hơn ngữ văn. Vương Lệ liền để cho hắn xem quyển tập bài văn trong lớp toán. Theo kịp biển số ngôn ngữ, các sinh viên khác cũng làm theo. Tất cả giáo viên đều không thích đến lớp của nó. Đồng Đồng đành phải kiên nhẫn tìm Vương Lệ liên lạc. Nhưng bị hắn phun nước vào, nói cô ấy không hiểu gì cả, chỉ muốn hại con trai bà ta. Nghe đến đây, tôi xen vào hỏi Trương Vương Long Nam học tập thế nào. Thành thật mà nói, nếu nó học tốt, tôi thực sự khôn nờ gớt là học ngang nhau. Đồng Đồng đau đớn nhẫn nhịn nói toán học miễn cưỡng vượt qua. Ngôn ngữ bản địa 230 điểm, tiếng Anh có thể có bao nhiêu lựa chọn, có cần thiết phải giúp đỡ không?